Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tập mới nhất của đấu phá thương khung, Tiêu Viêm nhờ rất nhiều cơ duyên, anh ấy rốt cuộc cũng thành công đột phá tới ngũ tinh đấu thánh. Thế nhưng, trong những diễn biến tiếp theo, hắn lại tiếp tục nhờ có cơ duyên mà đột phá tới tận thất tinh đấu thánh trước khi nhảy vọt và bước vào đấu đế. Và sự kiện giúp Tiêu Viêm nhảy vọt về thực lực đó chính là tại Thiên Mộ. Tại đây, hắn đã mượn sức mạnh của Cửu Huyền Kim Lôi, không những thành công luyện chế ra lôi kiếp đan cấp cửu phẩm huyền đan, mà còn nhờ viên đan dược này trực tiếp nhảy từ ngũ tinh đấu thánh, vượt qua lục tinh đấu thánh, một mạch tăng vọt lên thất tinh đấu thánh. Cũng trong những diễn biến về cuối, đoạn bí ẩn về 8 khối ngọc của đá xá cổ đế để lại cũng được hé mở khi hồn điện đã thu thập đủ bộ. Và liệu rằng các bạn có biết khi 8 khối ngọc của động phủ đá xá cổ đế được ghép lại với nhau thì sẽ xuất hiện cảnh tượng thế nào không nhỉ? Vậy thì ở video này, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu một chút các bạn nhé! Đầu tiên, sau khi trận đại chiến kinh thiên động địa tại Táng Thiên Sơn Mạch kết thúc, Tiêu Chiến, cha của Tiêu Viêm, rốt cuộc cũng được cứu về đoàn tụ với gia đình. Đặc biệt là khi nhìn thấy cháu gái Tiêu Tiêu, khuôn mặt già nua của ông lập tức vui sướng, bởi trong mắt ông, cảnh con cháu đầy nhà chính là điều đẹp đẽ nhất trên đời. Trải qua chuyện vui ngắn ngủi, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng phải nhanh chóng thu lại tâm trạng vui vẻ ấy, bởi vì chuyện hồn tộc và động phủ đá xá cổ đế vẫn luôn khiến hắn ăn ngủ không yên. Trận đại chiến lần trước khiến hắn hiểu rõ rằng, dù bản thân đã bước vào đế cảnh linh hồn, nhưng so với cường giả cửu tinh đấu thánh vẫn còn tồn tại khoảng cách không nhỏ. Vì vậy, trước khi hồn tộc tìm được động phủ đá xá cổ đế, hắn nhất định phải nhanh chóng nâng cao thực lực. Thế nhưng ở cấp bậc này rồi, muốn trong thời gian ngắn tiếp tục đột phá, rõ ràng là vô cùng khó khăn. Suy nghĩ hồi lâu, Tiêu Viêm cuối cùng đã đặt mục tiêu vào Cửu Huyền Kim Lôi, bởi vậy mà hắn quyết định trở lại Thiên Mộ. Cùng lúc đó, sau khi tứ phương liên quân hoàn thành bước điều dưỡng ban đầu, họ cũng lập tức hành động. Lấy Thiên Phủ Liên Minh làm trung tâm, họ bắt đầu truy quét toàn bộ các phân điện hồn điện đang ẩn nấp. Chỉ trong vòng 3 ngày ngắn ngủi, toàn bộ phân điện hồn điện tại Trung Châu đều bị san thành bình địa. Cùng lúc này, Tiêu Viêm đã tới được Thiên Mộ. Tiếp theo, hắn ngồi xếp bằng trước bia mộ Tiêu Huyền, thản nhiên nói: "Huyết đao, giúp ta hộ pháp, không cho bất kỳ ai quấy rầy." Nghe vậy, Huyết đao cung kính lui xuống. Ngay sau đó, trong lúc ấn pháp biến đổi, Tiểu Y lóe lên xuất hiện trên vai Tiêu Viêm. Chưa đợi hắn phân phó, Tiểu Y đã há miệng phun ra một đạo kim quang kia lập tức hóa thành một con kim lôi long dài mấy nghìn trượng. Tiêu Viêm khóe miệng nhếch lên một nụ cười quỷ dị. Từ khi linh hồn đạt tới đế cảnh, Cửu Huyền Kim Lôi từng khiến hắn kiêng dè, nay xem ra cũng bình thường hơn nhiều. Linh hồn lực tại mi tâm Tiêu Viêm như hồng thủy bộc phát, cuối cùng ngưng tụ thành một hư ảnh khổng lồ. Bàn tay khổng lồ thò ra, bóp chặt kim lôi long, trực tiếp nghiền nát. Kim lôi long lập tức vỡ vụn, hóa thành một mảng kim dịch sền sệt lơ lửng trên không trung. Cùng lúc đó, Tiểu Y nhanh chóng hóa thành một dược đỉnh hỏa diệm cao ngàn trượng, hút toàn bộ kim dịch vào trong. Tiêu Viêm phất tay áo, vô số linh dược chân quý từ nội giới bay ra. Lần này, hắn không định dùng phương pháp thôn phệ thông thường để luyện hóa Cửu Huyền Kim Lôi, bởi hắn hiểu rằng cho dù luyện hóa trực tiếp, tối đa cũng chỉ đạt lục tinh đấu thánh hậu kỳ. Không cam lòng dừng lại ở đó, Tiêu Viêm lựa chọn phương pháp khác, lấy Cửu Huyền Kim Lôi làm chủ tài để luyện chế lôi kiếp đan. Theo phán đoán của hắn, viên đan này rất có thể đạt tới cửu phẩm huyền đan. Khi thấy trên không trung phía trên dược đỉnh dâng lên một tầng lôi vân đen kịt, Tiêu Viêm khái búng tay, Bắc Vương, chiến lực mạnh nhất, lập tức lao thẳng vào lôi vân. Trong khoảnh khắc, vô số lôi đình điên cuồng giáng xuống, sau hơn 10 phút giằng co kịch liệt, lôi vân rốt cuộc cũng tan đi, mà viên lôi kiếp đan vừa luyện thành thì lập tức hóa thành một đạo kim quang bỏ chạy về phía chân trời. "Ta vất vả luyện suốt 1 tháng rưỡi, còn để ngươi chạy thoát sao?" Tiêu Viêm vừa dứt, hư ảnh phía sau lập tức vươn tay bắt lấy lôi kiếp đan. Ngay sau đó, viên đan hóa thành một luồng kim quang chui thẳng vào cơ thể hắn. Trong nháy mắt, một luồng năng lượng cuồng bạo vô cùng bùng nổ trong kinh mạch, mái tóc đen bóng của Tiêu Viêm cũng vì thế mà hóa thành vàng óng. Dựa vào linh hồn đế cảnh cùng Tị Liên yêu hỏa, việc luyện hóa đan dược này đối với hắn cũng không quá khó. Quá trình luyện hóa kéo dài thêm 10 ngày, đột nhiên, một cột sáng màu vàng xé trời mà lên. Trong cột sáng, thân ảnh Tiêu Viêm chậm rãi hiện ra, rồi nhẹ nhàng bước xuống đất. Cảm nhận biến hóa trong cơ thể, trên gương mặt hắn không khỏi nở nụ cười. Lôi kiếp đan quả nhiên không phụ kỳ vọng, hắn rốt cuộc đã đột phá lục tinh, chính thức bước vào thất tinh đấu thánh. Cấp bậc này đã đủ để hắn sánh vai với hồn tộc Tứ Ma Thánh cùng cổ tộc Tam Tiên Lão. Nếu thực sự giao chiến, Tiêu Viêm hoàn toàn có thể nghiền ép bọn họ, bởi linh hồn đế cảnh cùng hàng loạt thiên giai đấu kỵ cao cấp tuyệt đối không phải để trưng bày. Tiêu Viêm đứng dậy, vươn vai một cái, tính toán thời gian cũng đã đến lúc rời đi. Tuy nhiên, Dược Lão vẫn chưa truyền tin, có lẽ hồn tộc vẫn đang án binh bất động. Nhưng đối với động phủ đá xá cổ đế, bọn họ hẳn là khao khát hơn ai hết. Nghĩ vậy, hắn lắc đầu, xé rách không gian, cất bước rời đi. Tại không gian bên ngoài, hắn gặp cha của Huân Nhi, cả hai quyết định sẽ đoạt lại cổ ngọc hoặc là hủy đi, không cho 8 khối ngọc có cơ hội hợp lại. Đáng tiếc, kế hoạch đó vẫn là thất bại. Sau trận đại chiến khốc liệt, Tiêu Viêm cùng mấy gia tộc vẫn chẳng thể cản nổi Hồn Tiên Đế.
Sau cùng, hồn điện đã thành công hợp nhất 8 khối đà xá cổ đế ngọc thành một khối hoàn chỉnh. Khối ngọc này như một thiết bị định vị và là chìa khóa duy nhất để mở ra đà xá cổ đế động phủ, nơi bế quan cuối cùng của đà xá cổ đế. Động phủ này vốn bị ẩn giấu trong hư không sâu thẳm, ngay bên dưới học viện Già Nam. Khi Hồn Thiên Đế dùng khối ngọc hoàn chỉnh để mở cánh cửa đá của động phủ, hắn đã thấy đế phẩm số đan, báu vật quan trọng nhất mà Hồn Thiên Đế thèm khát. Viên đan này chứa nguồn năng lượng bản nguyên đế khi cần thiết để đột phá ranh giới đấu thánh, tiến vào cấp bậc đấu đế. Đồng thời, bên trong động phủ có một quảng trường khổng lồ với 22 cột đá. Mỗi cột giam giữ một loại dị hỏa, thực chất là bản nguyên dị hỏa đã bị cổ đế hút cạn. Chưa hết, ở đó còn có một con cổ long canh giữ động phủ, đó lại chính là Thái Hưu Cổ Long, Long Hoàng tiền nhiệm Trúc Khôn, cha của Tử Nghiên, người đã bị đá xá cổ đế lừa và bị mắc kẹt làm hộ vệ suốt hàng ngàn năm. Và cứ thế, những bí mật cuối cùng đã dần được khai mở. Liệu rằng các bạn có tò mò gì về những diễn biến cuối cùng về đấu phá thương khung hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!